Nếu bạn lướt mạng xã hội bắt gặp một người ngồi trước bàn ngập đồ ăn, đó là mì cay, đó là gà rán, đó là kim chi, đó là vân vân và vân vân. Người này nhai nhồm nhoàm rồi là nói chuyện rôm rả, thì bạn sẽ biết đó là gì? Đó chính là mukbang. Ở Hàn Quốc, ở Trung Quốc, mukbang không chỉ là video giải trí mà còn là một tôn giáo của thời đại số, một nghề kiếm rất nhiều tiền và là một cách để xua tan cô đơn. Mukbang là từ ghép của tiếng Hàn. Mukia có nghĩa là ăn và bang sông có nghĩa là phát sóng. Xin lỗi nếu mà mình đọc không chuẩn. Nói đơn giản, đây là video hoặc livestream nơi một người, thường gọi là mukbanger hoặc là BJ, ngồi trước một bàn đồ ăn rất nhiều và họ sẽ chén tất cả trước camera. Họ không chỉ ăn mà còn tạo ra âm thanh như là tiếng nhai giòn tan, tiếng nuốt ừng ực, nghe rất đã tai. Đặc biệt, những người mukbang còn trò chuyện, đọc comment khiến bạn cảm giác như đang ngồi ăn cùng. Mukbang là gì? Và tại sao bây giờ người ta đang có xu hướng cấm mukbang? Tại sao người Hàn Quốc lại thích mukbang? Mukbang ra đời Hàn Quốc vào khoảng năm 2009 trên một nền tảng livestream của nước này. Từ vài người làm cho vui thì nó đã bùng nổ trở thành một hiện tượng mới, lôi kéo hàng triệu, hàng tỷ view trên các trang mạng xã hội. Ở Hàn Quốc, ăn uống không chỉ để no mà là một cách để kết nối. Từ hồi xưa thì người Hàn đã quây quần bên bàn ăn với cả nhà, với bạn bè, với những bàn đầy các cái đĩa nhỏ, những cái chén nhỏ và chia sẻ cả món chính. Nhưng giờ thì sao? Cuộc sống hiện đại khiến mọi thứ cứ đảo lộn hết tùng phèo. Hơn 1/3 hộ gia đình Hàn Quốc sống một mình. Đây là một trong những con số cao nhất ở trên hành tinh. Giới trẻ ở những thành phố lớn như là Seoul, Busan bận rộn với công việc, làm đến khuya, chẳng còn thời gian để ăn cùng ai. Ăn một mình bị coi là lẻ loi, nhưng bây giờ nó là chuyện bình thường. Và đây chính là lúc mukbang xuất hiện như một người bạn ở trên mạng xã hội. Thường thì bạn sẽ bật video, thấy những người mukbang đang ăn ngon lành, kể chuyện vui, cảm giác như là đang ăn cùng họ. Nhiều người xem mukbang vào giờ ăn khuya, thường khoảng 10 đến 12 giờ đêm để mà bớt cô đơn. Bởi vì Hàn Quốc là một vùng đất rất là cạnh tranh. Học sinh học đến nửa đêm để thi vào những trường top cũng là chuyện bình thường. Dân văn phòng làm việc theo kiểu 996, 9 giờ sáng đến 9 giờ tối 6 ngày một tuần giống như ở Trung Quốc. Áp lực từ các chaebol, tức là những tập đoàn lớn và xã hội khiến nhiều người Hàn Quốc bị stress. Lúc này thì mukbang trở thành một liều thuốc giúp họ thư giãn. Phải thành thật là xem người ta ăn uống hoặc xem những video về ăn uống thì khá là thư giãn. Xem nhiều người ăn ngập mặt, từ mì cho đến bánh cho đến gà, giúp nhiều người tạm quên đi mệt mỏi, giống như có người đang sống hộ mình cuộc sống qua màn hình. Nhất là trong thời kỳ đại dịch Covid, khi mà người ta bị cô lập, thì lúc này mukbang đã bùng nổ. Ước tính khoảng 1/3 thanh thiếu niên Hàn Quốc xem mukbang thường xuyên chỉ để chill và cảm thấy thoải mái. Thú vị hơn là có một cách giải thích khác về mukbang. Cách giải thích này thì liên quan đến lịch sử của Hàn Quốc. Cụ thể, sau chiến tranh Triều Tiên, Hàn Quốc thiếu đói nên giờ họ thích ngắm đồ ăn ngập bàn như một cách để bù đắp và xả stress. Mukbang còn giúp một số người bị chán ăn lấy lại cảm giác thèm ăn nhờ xem người khác ăn ngon lành và lấy đó làm cảm hứng. Nhưng mukbang không chỉ để xem, tức là không chỉ dùng mắt, mà còn nghe và cảm nhận, tức là dùng cả tai nữa. Âm thanh từ tiếng nhai, tiếng đồ ăn chảy xèo xèo hay là tiếng nuốt nước bọt tạo cảm giác ừng ực, như thể ai đó đang massage, không phải là massage chân, tay, mồm mà là massage não của bạn. Hàn Quốc là thiên đường công nghệ, nên dân chúng nói chung là rất thích những nội dung kích thích cảm giác như vậy. Và mukbang đã phá vỡ quy tắc ăn uống theo kiểu truyền thống, phải lịch sự, phải ít nói, nên nó rất là mới mẻ, tự do và cuốn hút tại Hàn Quốc. Nói về luồng nội dung của mukbang thì nó cũng rất là đa dạng. Có người sẽ ăn cả chục cái bánh hamburger, có người thì nhẹ nhàng nhai kẹo mềm, có người thì vừa nấu vừa ăn, có người thì ăn cực kỳ nhiều những món đồ độc lạ. Nó cũng là một cách để khám phá ẩm thực Hàn Quốc, dù theo một nghĩa nào đó thì không thực sự là tích cực. Người ta không chỉ giải trí mà còn biết thêm những quán ăn ngon hay là những cách nấu ăn những món mới. Nhưng theo thời gian, ngày càng có những video mukbang trông rất phản cảm. Ở Hàn Quốc, mukbang không chỉ là sở thích mà còn là một nghề kiếm tiền. Đã là nghề thì sẽ có nhiều người lao vào, và đã là nghề kiếm được nhiều tiền thì càng có nhiều người lao vào. Cũng giống như những nhà sáng tạo nội dung khác thì nhà sáng tạo nội dung ở mảng mukbang có thể kiếm cả vài chục nghìn đô, thậm chí cả 100.000 đô mỗi tháng từ view, từ donate, từ quảng cáo, từ hợp đồng với các hãng đồ ăn. Với tình hình kinh tế ngày càng khó khăn, tỷ lệ thất nghiệp cao ở người trẻ Hàn Quốc, mukbang là một lựa chọn khá hay. Ngồi nhà, ăn, kiếm tiền và lại trở thành idol. Chỉ cần ăn ngon, nói chuyện riêng là có thể trở thành những ngôi sao như vậy. Nhưng mukbang không phải lúc nào trông cũng ngon như đồ ăn, nó có rất nhiều những mối nguy hiểm.
Mukbang thường xuyên khuyến khích việc ăn một lượng khổng lồ thực phẩm chỉ trong một buổi quay. Một số streamer có thể nạp vào cơ thể lượng thức ăn và năng lượng gấp 3 đến 4 lần nhu cầu của hàng ngày. Điều này sẽ gây ra nhiều vấn đề, nào là béo phì, nào là tiểu đường, nào là gan nhiễm mỡ, nào là tăng cholesterol, nào là các bệnh về tim mạch. Không chỉ ở Hàn Quốc, không chỉ ở châu Á mà vấn đề này, phong trào mukbang đã lan sang nhiều quốc gia và đã có những trường hợp. Ví dụ như là trường hợp của Efekan Tuluk, một streamer mukbang người Thổ Nhĩ Kỳ, đã qua đời vào năm 2025 ở tuổi 24 vì biến chứng béo phì sau thời gian dài ăn uống quá độ trước ống kính. Anh này nhập viện 3 tháng với tình trạng suy hô hấp và cuối cùng không qua khỏi. Hay ở Trung Quốc cũng có những streamer trẻ được báo chí đưa tin là đã thiệt mạng sau khi ăn khoảng 10 kg thực phẩm trong một buổi phát sóng. Dạ dày bị rách vì quá tải dẫn đến tử vong ngay trong quá trình cấp cứu. Đây là những minh chứng rõ ràng cho thấy rằng mukbang không chỉ gây tăng cân mà thực sự nó có thể cướp đi sinh mạng của một con người. Người xem mukbang thì thường rơi vào hai nhóm. Một là ăn kiêng, không dám ăn nhiều nên bật video để giải trí bằng con mắt. Hai là càng xem thì càng thèm và càng ăn nhiều hơn. Nói tóm lại là cả hai trường hợp này thì đều nguy hiểm. Với nhóm những người ăn kiêng thì họ dễ hình thành cái hội chứng gọi là rối loạn ăn uống. Với nhóm sau thì họ dễ bị kích thích và ăn uống vô độ dẫn đến tăng cân béo phì. Điều đáng nói hơn là một số fan cuồng còn bắt chước streamer của mình tự thử thách bản thân ăn một lượng thức ăn khổng lồ. Không ít trường hợp phải nhập viện cấp cứu vì nghẹn, vì dạ dày quá tải hoặc vì suy hô hấp, tất cả chỉ vì view. Những sự cố này thường không lên báo chính thống nhiều nhưng xuất hiện khá dày đặc trên các trang mạng xã hội ở Trung Quốc và Hàn Quốc. Thế nên, đằng sau những buổi ăn uống nhìn thì vui, ăn uống rất linh đình là áp lực cực kỳ lớn. Những streamer phải liên tục ăn nhiều hơn, ăn cay hơn, ăn lạ hơn, ăn độc hơn để giữ view. Điều này khiến họ hủy hoại sức khỏe, nhưng nếu dừng lại thì họ mất đi thu nhập và khán giả. Người thì bị trầm cảm, người thì bị rối loạn tiêu hóa, thậm chí người thì lệ thuộc vào thuốc hỗ trợ tiêu hóa để duy trì sự nghiệp mukbang. Một số streamer Hàn Quốc đã thú nhận rằng họ thường xuyên nôn ngay sau buổi quay để giải thoát cơ thể, dẫn tới nguy cơ rối loạn ăn uống. Có trường hợp dù họ không tử vong ngay nhưng phải rời bỏ khỏi nghề vì sức khỏe đã xuống cấp nặng nề, mất luôn cả sự nghiệp và tất nhiên mất luôn để khán giả. Người ta xem vì nội dung đó và bây giờ không làm nội dung đó thì người ta không xem nữa. Một vấn đề nữa đó là lãng phí thực phẩm. Nhiều video mukbang bày ra hàng tá thịt, rồi là mì, rồi là vân vân nhưng mà ăn có hết đâu. Số còn lại bỏ đi, tạo ra hình ảnh phản cảm trong bối cảnh rất nhiều người còn đang thiếu ăn. Thế nên Hàn Quốc và Trung Quốc đều đang hạn chế mukbang. Ở Trung Quốc một vài năm trở lại đây, họ đã phải ra lệnh hạn chế những video mukbang phung phí. Đây được coi là hành vi phản cảm, bởi ngoài kia còn có rất nhiều người đang gặp khó khăn. Mukbang vô tình góp phần làm trầm trọng thêm vấn nạn này. Ban đầu, nó được coi là cách để ăn cùng nhau giảm bớt cô đơn, nhưng về lâu về dài, nó lại tạo ra một nền văn hóa ăn uống rất lệch lạc. Ăn bây giờ không chỉ còn là thưởng thức và chia sẻ, mà là để gây sốc, để kiếm tiền, để ganh đua. Nó biến hành vi sinh hoạt bình thường, ăn trở thành một trò diễn, làm xóa đi cái ý nghĩa ban đầu của một bữa cơm trong văn hóa. Hay ở Hàn Quốc cũng vậy. Năm 2018, Bộ Y tế Hàn Quốc đã tuyên bố sẽ giám sát và hạn chế nội dung mukbang vì sợ rằng chúng khuyến khích ăn uống vô độ, góp phần làm tăng tỷ lệ béo phì ở nước này. Nhưng do vấp phải phản ứng dữ dội từ cư dân, chính phủ Hàn Quốc vẫn chưa cấm tuyệt đối mà mới chỉ dừng lại ở mức khuyên cáo. Quay trở lại Trung Quốc, gần đây các nền tảng mạng xã hội đã phải xóa hàng loạt video mukbang phung phí, đồng thời cảnh cáo hoặc khóa tài khoản vi phạm. Không ít streamer Trung Quốc buộc phải thay đổi phong cách, thay vì ăn hàng chục cân đồ ăn, họ quay sang thưởng thức những món nhỏ gọn, tập trung vào trải nghiệm hay là hương vị để tránh bị sờ gáy. Bất chấp những điều đó, vẫn có những kỷ lục về mukbang và mình tin rằng kỷ lục này bạn chỉ nghe cho biết chứ không nên làm theo. Ví dụ, một mukbanger Hàn Quốc đã từng khiến fan choáng váng khi ăn hết 45 phần gà rán trong một livestream kéo dài 3 tiếng. Cô này vừa ăn, vừa cười tươi, vừa trò chuyện với khán giả và được donate cả đống tiền. Một bàn gà ngập mặt, đúng kiểu ăn linh đình. Hay là anh chàng Vans, một huyền thoại mukbang, đã lập kỷ lục khi xử lý 10 cân canh kim chi trong một livestream. Anh phải uống nước liên tục để át vị cay nhưng vẫn giữ phong độ, nói chuyện vui vẻ với những fan của mình. Một mukbanger nữa đó là Gong Sam đã khiến cả cộng đồng ngã ngửa khi ăn 100 quả trứng luộc trong một video. Anh ấy phải nghỉ giữa chừng vì no căng bụng nhưng vẫn hoàn thành để giữ lời hứa với những người hâm mộ của mình. Đây đúng là một kỷ lục khó đỡ.
Hay như Soyoung, một mukbanger nổi tiếng vì sự táo bạo, đã lập kỷ lục khi ăn 50 con bạch tuộc sống trong một livestream. Những con bạch tuộc còn ngoe nguẩy trên đĩa, khiến video vừa hấp dẫn vừa gây tranh cãi. Video này đã thu hút cả triệu view dù bị chỉ trích là tàn nhẫn. Mukbanger Tijuan hơn 10 triệu sub từng ăn 5 cân mì cay trong một video để gây quỹ từ thiện. Không chỉ phá kỷ lục về độ trâu, cô này còn quyên được cả đống tiền và sau đó mở nhà hàng từ tiền kiếm được thông qua mukbang. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Với cá nhân mình không ủng hộ mukbang.